Vĩnh biệt anh Nguyễn Chí Thiện. Thơ Di Hạnh. Tiếng thơm tho đã nhiều người chọn, nói về anh tràn ngập những văn từ. Những khổ đau trong cảnh ngục tù, thơ anh vẫn trỗi lên niềm hy vọng. Tôi là một trong nhiều người thương mến, yêu quý anh. Anh là một nhân tài, thơ của anh càng đọc càng hay, càng thấm thía quê hương và thân phận. Khao khát tự do tràn dâng với niềm uất hận, thơ trải ngầm những giấc mộng yêu thương. Cuộc sống anh giản dị lạ thường, không bận rộn với vấn đề vật chất. Anh ưu tư, anh hùng hồn, anh bất khuất. Anh nhìn về đất mẹ để xót xa. Ngày tháng dần qua, tuổi đời chồng chất, gian thi danh gầy guộc mỗi lúc thêm. Đầu thu này lá chưa rụng quá thêm, một sức nóng cuốn anh vào cõi khác. Không gian ảo có nỗi buồn rào rạt, thơ văn anh được bàn luận nhiều hơn. Khí phách anh hậu thế nói gương, anh an nghỉ cõi vĩnh hằng xa thẳm. Vĩnh biệt anh trời thu này buồn.